Người đàn ông xuyên không. Vào năm 1954, một người hành khách đã đáp máy bay xuống sân bay Tokyo. Ông ta là một người da trắng, có vẻ đến từ châu Âu. Ông tự nhận mình là doanh nhân. Ông nói được nhiều ngôn ngữ khác nhau, trong đó có cả tiếng Nhật. Trên tay cầm một tấm hộ chiếu cũ kỹ với tên Torres, một đất nước không hề tồn tại. Nhưng trên hộ chiếu vẫn có con dấu của nhiều nước và có cả của nước Nhật trong những chuyến đi trước đó. Trong ví của ông ta có tiền của nhiều quốc gia. Mọi người thấy lạ, bắt đầu truy vấn ông. Các nhân viên tại sân bay liên hệ với công ty mà ông ta sắp đến làm việc thì không ai biết ông ta. Liên hệ với công ty mà ông ta đang làm việc thì công ty không tồn tại. Khách sạn mà ông ấy đã đặt phòng từ trước cũng bảo không biết ông ta. Mọi người yêu cầu ông ấy chỉ đất nước của mình trên bản đồ thì ông ta chỉ ngay vị trí của Andorra, một đất nước nằm giữa Pháp và Tây Ban Nha. Mọi người bảo đó là Andorra và không có nước nào mang tên Torres ở đó. Nhưng ông ta một mực khẳng định là Torres của ông ta đã tồn tại ở đó hàng ngàn năm nay. Người ta đã tìm cách để ông ấy lưu lại một khách sạn ở gần đó để tiếp tục điều tra và cử vài người canh gác ở bên ngoài. Sáng hôm sau, khi nhân viên điều tra đến thì mọi người bất ngờ vì ông ấy đã biến mất cùng tất cả hành lý của mình mà không hề để lại một dấu vết gì. Giả thuyết đặt ra là có thể ông ấy đã đến từ một thế giới song song, hoặc ông ta từ tương lai đã vượt thời gian để trở về quá khứ, vì đất nước Torres chưa từng tồn tại trên bản đồ thế giới. Đất nước nghèo đến nỗi không có gì để bán ngoài vàng. Mali, một đất nước nằm ở phía tây của châu Phi, thuộc nhóm nghèo nhất thế giới. 98% diện tích đất đai là sa mạc, chỉ có 2% diện tích đất là canh tác được. Hơn một nửa dân số là mù chữ. Vàng có thể được tìm thấy ở khắp nơi, dễ đến mức chỉ cần lấy xẻng ra xuất là có. Mọi người được tự do khai thác vàng. Người dân đào được lượng vàng hàng triệu đô mỗi năm. Vậy tại sao họ vẫn nghèo? Do không có diện tích đất sản xuất nông nghiệp, họ phải nhập khẩu lương thực và rất nhiều thứ khác. Họ không thể nhập khẩu từ những nước lân cận vì những nước này cũng rất nghèo và thiếu thốn lương thực. Họ phải mua lương thực từ những nơi rất xa xôi. Chi phí vận chuyển làm đổi giá tất cả mọi thứ. Nên lương thực ở đây có giá trên trời, thậm chí còn đắt hơn cả vàng rất nhiều. Do đó, một chủ mỏ vàng tuy có rất nhiều vàng, nhưng việc có đủ cơm ăn cũng là một điều khó khăn. Lời tiên tri. Bà Vanga, người Bulgaria, là nhà tiên tri đã quá nổi tiếng với chúng ta. Bà đã qua đời năm 1996, nhưng rất nhiều lời dự đoán của bà đã được ứng nghiệm trong thực tế, như thảm họa chìm tàu hạt nhân Ruth, vụ khủng bố ngày 11 tháng 9 ở Mỹ, Anh rời Liên minh châu Âu, ông Obama đắc cử tổng thống Mỹ, ông Vladimir Putin đắc cử tổng thống Nga, hay đại dịch Covid-19, v.v. Năm 1979, bà đã từng dự đoán tất cả sẽ tan như băng, chỉ một thứ còn nguyên vẹn, vinh quang của nước Nga. Sẽ có rất nhiều nạn nhân, không ai có thể ngăn cản được nước Nga. Và bà dự báo một ngày không xa, nước Nga sẽ thống trị thế giới. Bà còn cho rằng đến năm 3797 là ngày tận thế của trái đất. Tuy nhiên, loài người sẽ không bị diệt vong, mà sẽ trở nên vô cùng tiên tiến và bắt đầu cuộc sống mới ở một hệ mặt trời khác. Cá mập ma. Loài cá này sống ở tầng rất sâu của đại dương, khoảng từ 300 đến 2.000 mét dưới đáy biển. Nó có vây hình cánh, có họ hàng với cá mập và cá đuối, nhưng đã tách ra khỏi chi này cách nay khoảng 3 triệu năm. Thức ăn của chúng là các loài nhuyễn thể và sâu bọ. Chúng có mắt rất kém phát triển. Các tế bào giác quan tập trung ở đầu, giúp cảm nhận chuyển động trong nước và định vị con mồi. Con đực có cơ quan sinh dục ở trên trán, còn con cái có 2 tử cung, 2 buồng trứng, 2 ống dẫn trứng. Nó có thể lưu trữ tinh trùng của con đực trong khoảng 3 năm để dùng dần. Bọ gấu nước. Bọ gấu nước là một loài sinh vật đã xuất hiện từ rất sớm trên trái đất. Hóa thạch của chúng được tìm thấy có niên đại cách nay 530 triệu năm.
vào kỷ Camry. Chúng đã tồn tại trước khi loài khủng long xuất hiện trên trái đất cho đến bây giờ. Nó thường dài trung bình khoảng 0,5 mm với 4 cặp chân. Mỗi cặp chân có từ 4 đến 8 vuốt. Chúng có thể sinh sống trong các vùng nước ngọt, cồn cát, bãi biển, đất và trầm tích biển. Hầu hết gấu nước ăn thực vật, một vài loài ăn vi khuẩn và ăn thịt. Do có thể chịu được nhiệt độ lên đến 357 độ C và độ lạnh đến âm 457 độ C, nên gấu nước gần như là bất tử. Nó có thể được tìm thấy ở khắp nơi trên trái đất, từ Himalaya với độ cao trên 6.000 m đến đáy biển sâu 4.000 m hoặc vùng cực giá lạnh. Cá phổi. Loài cá này sống chủ yếu ở châu Phi, Nam Mỹ và Australia. Nó có phổi rất phát triển, nhờ đó có thể sống được ở nơi có môi trường thiếu oxy. Nó có thể sống sót qua những thời kỳ khô hạn kéo dài, thậm chí lên đến 5 năm. Đến mùa khô cạn, chúng sẽ chui xuống dưới bùn và đi vào trạng thái ngủ đông. Trước khi chui xuống bùn, chúng sẽ tích trữ nhiều nước trong phổi để dùng dần. Khi mùa mưa đến, môi trường ẩm ướt sẽ đánh thức chúng dậy và tiếp tục cuộc sống. Điều đặc biệt là nếu chúng ở quá lâu dưới nước mà không lên trên mặt nước thì chúng sẽ bị ngạt và chết đuối.